xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Và xin lỗi các bạn nha, và đây là bạn của mình, và bạn vô giới thiệu Wixi cùng mình nha. Rồi, đây là Wixi của tụi mình mua. Đây là Wixi của tụi mình mới mua luôn, mình sẽ không nói tổng hết như đây và không cho các bạn biết địa chỉ nha. Là đây bạn mình nè, bạn giới thiệu đi, bạn giới thiệu về bạn đi. Mình là Hải Đặng Channel và các bạn nhớ ấn subscribe cho kênh của mình nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở một phẩm này thôi. Bưu phẩm này khủng lắm nha các bạn. Đây là thức chiên. Chúng ta sẽ đổ ra thôi, lấy từng món ra nha. Chiên nấm này. Thôi đổ ra luôn đi. Rồi, Đây, mình sẽ đổ ra nha. món mình thích nhất là các bạn. Rồi, giới thiệu từng món nha. Ở đây. Các bạn để mình xíu nha, để mình sắp xếp lại nha. Rồi ok. Rồi. Và Đây là những mình mới sắp xếp nha. Là về rất là khủng luôn. Các bạn coi nha. Rất là nhiều. Bạn thì chừng nào rảnh thì mình sẽ đăng clip báo giá cho các bạn nha. Rồi giờ thì mình sẽ giới thiệu thôi. Let's go. Rồi giới thiệu nha. Rồi đầu tiên là một cái bánh này giá 150.000. Không có giá. Rồi. Bánh này một giá 150.000 nha. Ra là bán thì tụi mình không có bớt nhiều. Chế tạo thành viên đan độc quyền của Tobifone, thành lượng khuẩn lực. Tiếp theo là một bé này. Rất là mềm và slow. Em này giá 130.000. Thấy giờ giới thiệu đi. Đây. Đây là em Wixi Panda nha. Panda hộp da. Rồi rất là chạm tăng luôn. Trời bảo lại. Đây là một cái chanh. Cái chanh nha. Thì mình sẽ không cho coi giá đâu. Đây là hai bé đào vàng và đào trắng. Đây là đào lợi thường. Đây là đào tốt nha. Bánh này. Đây là bánh su kem. Các bạn đợi mình xíu nha. Tiếp theo là bánh khói ba màu. Đây là bánh khói 3 màu nha. Rất là chậm tay. Và đây là món cực kỳ lạ. Đây mình cũng biết tên nữa. Em này mình sẽ không cho các bạn coi giá. Tiếp đến là em này. Em này đó là hamburger. Hamburger loại lớn. Không tên băng nha các bạn. Rồi tiếp đến là hộp thứ hai, một ổ bánh mì dài. Nào cái gì dài nè, trời. Đây là em Hai cái đây là em Wixi đậu 3 màu. Đây là em Wixi mèo tam thể nha. Hãy lấy đi, hãy giới thiệu. Đây là em Wixi đây là em Wixi trái xoài. và đây là Wixi bánh xoắn nhỏ. Tiếp theo là cái món đặc biệt nhất mà mình yêu thích. Kem bánh răng. Mình sẽ không cho các bạn coi giá. Để mình sẽ lấy ra và cho các bạn coi cái license. Em này là hàng chính hãng. Thì lại mình nhập cũng không có nhiều cỡ. Mốt thì mình sẽ nhập khủng nha.
Mình sẽ lấy nét thôi. Các bạn thấy không? Đây nào. Đó. Các bạn coi nha, mình sẽ bóp thử cho các bạn coi. Rất là chậm tay. Thơm lắm á. Rồi, tiếp theo là thanh sô-cô-la. Em này cũng chậm tăng, nhiều cái thì nó không chậm tăng nhưng mà em này nó chậm tăng nha. Những quý si nào có kèm bao bì thì mình sẽ bỏ bao bì vào cho các bạn Tiếp nha. theo các bạn cứ yên tâm. Món tụi mình thích cái gì là món gì đây? Đây, món bắp rang bơ. Bắp rang bơ nha. Đây là mặt gấu nha. Donut panda. Donut panda. Mặt cuốn giới thiệu cho. Tiếp theo là ba cái bánh kem. 3 bánh kem này mình sẽ giới thiệu phụ nha. Đây là bánh kem sô cô la, bánh kem bao tròn sô cô la. Đây là dâu. Và cuối cùng là màu gì đó mình cũng không biết nữa, nhưng mà màu xanh nước biển. Thơm lắm nha các bạn. Đây là bánh Hamburger loại thường nha. tiếp theo là nãy có chanh lớn rồi, bây giờ sẽ có chanh nhỏ nha. Đây, chanh nhỏ nha. Trên nhỏ rồi. Đó là Bí ngô. Đó là lát bánh mì nha. Lát bánh mì. Thơm lắm. Đó là khoai tây chiên. Khoai tây chiên nha. Khoai tây chiên. Tiếp đến là em kẹo mút. Mình sẽ chia giá lại nha. Em kẹo mút. Đây. Hai em chuối. Hai em chuối nha. Tiếp theo là một cái đùi gà. Nha. Video này hơi dài thì mong các bạn tha lỗi cho tụi mình nha. Tiếp theo là thú dài. Nó lớn không? Tiếp theo là thú dài nha các bạn. Nó lớn hơn hả? Thú dài. Là thú dài nha. Tiếp theo bánh này cực kỳ mềm luôn. Tiếp đến là Đây là hai em mẹ thầu. Mẹ thầu 7 xăng. Kem này giới thiệu chưa? Đây là em kem. Ôi xin lỗi các bạn. Đây là em kem cớm. Không có chậm tay. Giới thiệu kem thú đây. Lấy 3 con luôn. Không, kem này lát giới thiệu riêng. Kem này là loại kia. Kìa, kem thú kìa. Đây là kem thú nha. Kem thú. Ý. các bạn video này hơi bị dài. Mình đây là kem cuốn. Kem cuốn. Mình sẽ Đây là bình sữa nhỏ nha các bạn. Đến là kem chibi. Kem
chibi. MGB. Kem tuyết kìa. Tiếp đến là một em kem tuyết nhỏ. Nhỏ nha, là nhỏ. Tức là em cớm cũng phải nhỏ luôn, kem cớm lại nhỏ. Đây là đậu phộng. Đậu phộng. Đến là bùm xíu. Bánh bánh gì? Bánh cuộn. Bánh cuộn nha. Các bạn đợi mình xíu nha. Đến là Mặt cua. Mặt sư. Đúng rồi, mặt sư tử. đây là ba lát bánh mì. Phần này là nhỏ rồi nha các bạn. Rồi tiếp đến là bánh mì khói mini, bánh mì khói mini và bánh hamburger dạng 7 cm. Nên mình sẽ quay cho bạn Hạ luôn nha. Và đây là hai em bé đậu nhỏ. Đây là hàng mà mình mua mà chị đó tặng đây. Tiếp đến là bánh trứng nha bạn. Tiếp đến là bánh cupcake. Bánh cupcake. Bánh cupcake cuốn. Tiếp đến là chế đào mini. Chế đào mini. Tiếp đến là bánh Hello Kitty. Bắp chứ gì rồi. Đây là bánh siêu bắp nha. Tiếp đến là cái này Là bánh phủ sô cô la Rilakkuma. tiếp đến Đây là là em Richie đầu gấu Rilakkuma. cái này là em trái táo là vàng. Tiếp theo là em tiếp theo là em trái banh. Tiếp đến là em mặt cười. Bạn Hồng Cái này cười gì nha. cái này chứ. Đây là hai em Richie mặt cuốn Màu đen. và màu sô cô la với màu cam. Bây giờ tới dạng nhỏ nha các bạn. Đây là em Richie gấu brown mini. Tiếp đến là ba cái bánh donut đồng giá. Đồng giá 20k. Đồng giá. Mấy cái Wishi mini thì Tất cả Richie mini đều đồng giá 20k. nhưng mà trừ mấy dưới đây nè, mấy cái dưới đây là đồng giá 20 hết nha. Đây là em Richie bánh bao mặt cười. Tiếp đến là chuối 20. Từ từ. 30. Cái này cái này bánh cua cảo. Đây là bánh kẹp thỏ, bánh kẹp tơ thỏ. Cái này Đây là bánh dứa. bánh đồng mèo. Đây là bánh gì quên ta? Bánh bao. Đúng rồi. Bánh macaron. Bánh macaron. Macaron loại lớn. Bánh gì mặt bèo cảm xúc biểu cảm á. Đây là bánh còng. Đây là cá. Đây là bánh mì kẹp rau. Bánh cuối cùng là bánh mì. Rồi. Video của mình Đến đây là kết thúc. Nếu bạn nào thấy hay thì hãy cho mình một like, chia sẻ với bạn bè và đừng quên nhấn nút đăng ký cho mình nữa nhé. Bye bye các bạn. Mà đừng quên các bạn hãy qua đăng ký kênh của bạn Hải Đặng Channel nha. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn, mình sẽ báo giá sau nha. Bye bye.